You and your family drink water every day. But do you know what's really filling your glass? The average home's tap water can contain contaminants such as microorganisms, chemicals, and pollutants. Boiling water may not be able to eliminate all of these contaminants. Do you want your family drinking that? If not, the EcoSphere water purifier is your solution. The EcoSphere water purifier's technology meticulously and systematically purifies water, making your water definitively clean and safe to drink. Our unique purification staging method maximizes the power of the purifier. Here's how. The purification starts with polypropylene pleated prefiltration. This accordion-shaped filter preps the water by removing large particulates such as dust, sand, and sediment. The second stage of purification forces water through a dense carbon block. This process is especially effective at removing organic contaminants, chemicals, chlorine, lead, and particulates. During stage 3, water passes through a special polyether sulfone membrane. This dense membrane is filled with microscopic pores ranging from 10 nanometers to 100 nanometers that trap a wide range of particles while letting water still flow unobstructed. The final stage of the EcoSphere's purification process uses a cold cathode lamp UV light. Our state-of-the-art UV lamp has the ability to eliminate a wide variety of viruses, bacteria, and cysts, ensuring that your family's drinking water is clean and safe. Tap into the power of the EcoSphere water purifier. Drink healthy with clean, safe water. Và bây giờ, chỉ đầu tháng 1 năm 2018, chúng ta cùng tiếp nhận thêm một phân khúc sản phẩm mới. Đó chính là phân khúc EcoSphere, là dòng sản phẩm hướng tới những thiết bị sử dụng trong gia đình nhằm hoàn thiện thêm hành trình khám phá phiên bản tốt nhất trong bạn qua việc thiết lập một môi trường sống sạch, đem đến sự an toàn và đảm bảo sức khỏe của bạn, và không chỉ dừng lại ở bạn mà cho tất cả những thành viên trong gia đình bạn. Đó chính là thông điệp của phân khúc EcoSphere. Vừa rồi chúng ta đã được xem một đoạn video ngắn về sản phẩm máy lọc nước EcoSphere, và để hiểu rõ hơn về công nghệ cũng như những điểm ưu việt của sản phẩm này, tiến sĩ Bartlett sẽ cho chúng ta thấy một cách chi tiết hơn trong bài chia sẻ của ông. Tôi xin được phép giới thiệu một vài nét về tiến sĩ Bartlett. Tiến sĩ Bartlett hiện là phó chủ tịch phụ trách nghiên cứu và phát triển toàn cầu cho dòng sản phẩm Bartlett. Ông gia nhập vào Nu Skin năm 1996 vì mối quan tâm về vai trò dinh dưỡng đối với sức khỏe và bệnh tật của con người. Tại trường nghiên cứu y khoa John Curtin tại Canberra, nước Úc, ông đã hoàn tất khóa luận PhD về miễn dịch và sinh học tế bào. Những nghiên cứu của ông đặc biệt nhấn mạnh về vai trò của các hợp chất mang oxy hoạt hóa và các gốc tự do, những hoạt tính ưu việt của các dưỡng chất thực vật đối với khả năng ức chế sự đào thải trong cấy ghép, sự ghi căn của ung thư, cũng như những sản phẩm tự nhiên có thể ức chế các bệnh tự miễn. Tiến sĩ Bartlett đã từng đến với thị trường Việt Nam vào ngày 18 tháng 11 năm 2016 để trình bày trong hội thảo Trẻ khỏe cùng Age-Log và chia sẻ về lợi ích của cặp đôi chống lão hóa Age-Log Widespan và Age-Log R Bình Phương. Ngày hôm nay, 17 tháng 1 năm 2018, ông đã trở lại Việt Nam một lần nữa để đem lại cho chúng ta những kiến thức tuyệt vời nhằm gia tăng nhận thức về một cuộc sống lành mạnh hơn trong gia đình và khám phá những đặc tính ưu việt của chiếc máy lọc nước EcoSphere. Hãy dành một tràng pháo tay thật nồng nhiệt để chào đón tiến sĩ Bartlett lên sân khấu. How's that? Oh yeah, just need to turn it on. Thank you. So good to be here. Rất là vui tôi có mặt đây ngày hôm nay một lần nữa. This is only my second trip to Vietnam. Đây là chuyến đi thứ hai của tôi thăm đất nước Việt Nam. And always the people are so friendly. Và thật sự là rất là cảm ơn sự nồng nhiệt của tất cả các bạn.
Alright, are you excited to learn about the water filter today? Các bạn đã sẵn sàng để học hỏi kiến thức về cái thiết bị siêu lọc này chưa ạ? Alright, most of it's going to be pretty easy. Và một lát các bạn sẽ hiểu nó rất là dễ dàng. But I know that some of you want some more difficult science, so we'll do a little bit of hard science today too, okay? Nhưng mà để hiểu được cái khoa học này thì chúng ta phải nói một ít về khoa học và có thể hơi khó lên một số các bạn, nhưng mà chúng ta sẽ giải thích một cách dễ dàng để cho các bạn dễ hiểu. But by the time we're finished today, I hope that you know all the right questions to ask about water purification. Và tôi nghĩ là hy vọng sau buổi chia sẻ này thì tôi sẽ trả lời hầu như tất cả những câu hỏi của các bạn về cái công nghệ lọc này. Now, where I live right now is in the mountains of Utah. Chúng ta đang cái công nghệ này đến từ một vùng từ vùng núi đó là tiểu bang Utah ở Mỹ. So I live in the valley, which is altitude 1,600 meters. Tôi sống ở một cái khu vực mà nó hơn mực nước biển là gần 2.000 mét. And the water that I drink comes from the snow that's melting in the mountains that are even higher. Và chính vì vậy nguồn nước mà tôi uống nó được tan chảy từ những ngọn núi cao hơn nữa. So, you know, this could be my sister or my daughter drinking from the beautiful Utah water here. Và đây là cái hình ảnh các bạn nhìn thấy là những người anh em của tôi có thể uống được những loại nước sạch như vậy. But for most of the world, our water comes from a different place. It has further to travel and it's not quite as clean, right? Nhưng mà phần lớn nước của chúng ta ở khắp nơi trên thế giới thì không có được cái nguồn gốc sạch sẽ như vậy, phải không ạ? But it's amazing what modern technology can do, sort of at the city level and the state level, to clean up the source of water, which isn't so good. Nhưng mà một điều tuyệt vời là với các công nghệ phát triển hiện tại thì chúng ta có thể sử dụng được những cái nguồn nước sạch, thậm chí bằng ở tại trung tâm hay ở tại những thành phố đông đúc. Let's hope that your water looks a little better than this before it starts, but sometimes you don't have a choice. Mà đôi khi hãy nhìn thấy cái nước nguồn của chúng ta trước khi được xử lý thì bạn thấy rằng là không có giải pháp nào khác là phải sử dụng nó. Do you know what your water looks like at the source, the water that you're drinking here? Bạn có biết rằng là cái nước nguồn mà trước khi được xử lý, bạn đã có bao giờ cơ hội được thấy nó tại Việt Nam chưa ạ? I'm not sure either. Và tôi cũng chưa rõ về cái nước nguồn đó. Now, as time goes on, and as cities get bigger, and as technology advances, you would hope that things get better and that the water quality improves for us. Nhưng mà chúng ta thấy rằng là với cái sự phát triển của công nghệ, nó mang lại rất nhiều niềm hy vọng rằng là chúng ta có thể thanh lọc để mà loại bỏ những thành phần nguy hiểm trong nước để mang lại nguồn nước thật sự là an toàn và sạch nhất. But the problem is it doesn't always, and that's because it's a bit of a race between the increasing population and the demands and the size of the city and the ability of the city to keep up with that infrastructure. Nhưng một cái vấn đề gặp phải khó khăn ở đây là bởi vì tốc độ phát triển của một thành phố hay một cái khu dân cư quá lớn, và chính vì vậy cái sự phát triển và cái nguồn nước cung cấp thì không đủ để mà mang lại nguồn nước sạch nhất cho chúng ta. And sometimes modern industry can really damage our environment. Like this is a gold mine that had an accidental spillage into a beautiful lake that's now not so beautiful. Và bởi vì sự phát triển quá nhanh của ngành công nghiệp nên lại một phần nữa môi trường chúng ta bị phá hủy một cách nghiêm trọng. Và hình ảnh bạn có thể nhìn thấy đó là cái hồ bị ô nhiễm ở một cái nơi khai thác quặng vàng ở Romania. So this may be the solution: drinking bottled water. Và đôi khi chúng ta sẽ muốn tìm kiếm giải pháp là nước uống đóng chai. Has anybody here had one of those bottles of water today? Ở đây có ai trong chúng ta đã uống nước đóng chai và có uống ngày nay mà? Yeah, people carry them everywhere. Và mỗi người chúng ta đều có nước uống đóng chai và luôn mang theo bên mình. 3 days ago, I arrived in Jakarta, then I spent a day in Malaysia, and now I'm here, and I've already counted the number of bottles that I've used. It's more than a dozen. Và tôi thấy rằng là trong 3 ngày vừa qua khi mà tôi đến Jakarta ở Indonesia, sau đó tôi đến Kuala Lumpur ở Malaysia, và ngày hôm nay tôi có mặt tại Việt Nam, trong 3 ngày qua thì tôi thấy rằng gần như tôi đã sử dụng gần 12 chai nước suối. So where are all those bottles going that we're using up? Và thì bạn biết rằng sau khi bạn sử dụng nước suối đóng chai xong thì cuối cùng nó sẽ được thải đến đâu ạ? This picture wasn't staged. This is real. This was a place that was once beautiful water that's now contaminated with all of the junk and the plastic. Và đây là một hình ảnh thật cho thấy rằng là một cái hồ đã từng rất là đẹp trên thế giới, nhưng mà nó đã bị ô nhiễm nặng bởi vì cái lượng vỏ chai thải từ cái đường uống đóng chai. So we're starting to think about the price of all of this waste plastic as well. Cho nên chúng ta cũng thấy rằng cái việc mình uống nước đóng chai cũng đồng thời làm tăng cái nguồn lực lãng phí bởi sử dụng nhiều cái chai nhựa này. I had a conversation with the president of our company, Ryan Napierski, just a week ago. Tôi có một cuộc nói chuyện với lại chủ tịch của tập đoàn Newskin, Brian, cách đây một tuần. He was telling me that he spent a week in Hawaii over Christmas.
Và ông ấy nói rằng ông ấy đã dành thời gian một tuần ở biển Hawaii trong cái lúc Noel. And he went out to the beach in the morning, just a small stretch of beach about as big as this room, and just saw plastic and bottles everywhere that had been washed on the shore. Và ông ấy nói rằng là trong mỗi buổi sáng khi mà ông ra tắm bãi biển nó được khép kín nhỏ lại bằng cái diện tích này trong phòng này của chúng ta, và họ thấy rằng buổi sáng thì rất nhiều chai nhựa nổi lên bần trên mặt nước bởi vì cái sóng biển mang đến. So this is a picture of his family about halfway through the cleanup from that small section of beach. Và đó là cái hình ảnh mà gia đình của ông ấy chụp lại khi mà họ thấy những người vệ sinh họ phải gom tất cả những cái chai nhựa đó. So maybe a better solution then is to boil the water that we get out of our faucets, right? Và đôi khi chúng ta lại lựa chọn cái giải pháp mới hiện nay là chúng ta xin đun sôi nước để mà loại bỏ những cái tạp chất nguy hiểm đó, phải không ạ? How many of you boil the water that comes out of your tap? Bao nhiêu người trong các bạn sử dụng nước vòi và đun sôi nó cho lên các bạn? Yeah, I think that's a really common thing here. Và tôi nghĩ đó là một cái giải pháp rất là phổ biến tại đây. So why do you boil the water? Và tại sao bạn lại đun sôi nước trước khi bạn uống ạ? It's to kill the germs, right? So that you can drink it safely. Để bạn tiêu diệt một số loại vi khuẩn hay là ký sinh trùng trong nước để mà nó an toàn hơn trước khi bạn uống, phải không ạ? How long do you boil it for? Còn bên cạnh đó bạn còn đun sôi cái gì nữa các bạn? 5 minutes? 10 minutes? Và bạn đun cho bao lâu ạ? 5 phút, 10 phút? Are you sure it kills everything? Và bạn nghĩ rằng thời lượng bạn đun như vậy nó có thể tiêu diệt được tất cả những cái tạp chất hay là vi khuẩn bên trong hay không ạ? You must use quite a lot of energy then every day, like your gas or whatever. It costs you money to heat that water, right? Và bạn phải tốn rất nhiều tiền và chi phí giống như sử dụng những cái nhiên liệu để mà đun sôi nước, phải không ạ? Đó là một kinh phí rất lớn hàng ngày của chúng ta. And I wonder, does boiling the water get everything out? Và tôi đặt ra câu hỏi như vậy thì liệu việc đun sôi nước có giúp loại bỏ tất cả những thành phần nguy hiểm hay không? What if there's lead in the water or some of these organic compounds? Does it get those out when you boil it? Ví dụ như là những cái tạp chất về hữu cơ hoặc là chì, kim loại nặng, liệu phương pháp đun sôi này có loại bỏ được chúng hoàn toàn hay không? Probably not, right? Actually, in fact, it may even concentrate them because as you boil water, the volume decreases, but all those things stay in there. Và thật sự thì bạn không thể loại bỏ được nó. Và điều nguy hiểm hơn nữa khi bạn đun sôi thì nước sạch sẽ bị bốc hơi hết. Và chính vì vậy những cái tạp chất hữu cơ cũng như những kim loại nặng đó lại có nồng độ cao hơn và đôi khi lại nguy hiểm hơn cho sức khỏe của bạn khi bạn uống nước đun sôi. So when you think about it, I think you'll agree that the best solution is to be able to filter the water right there in your kitchen. Và thì cái giải pháp tốt nhất nghĩa là sao ạ? Chúng ta có một cái phương pháp nào có thể lọc được nước ngay tại vòi trước khi chúng ta uống là giải pháp tốt nhất. So we were asked a few years ago by the management in Southeast Asia to start to investigate the technology of water filtration. Và cách đây vài năm thì với ban lãnh đạo của khu vực Đông Nam Á của tập đoàn New Skin thì họ đề nghị các khoa học gia của Mỹ hãy tìm hiểu các cái hệ thống lọc cũng như các phương pháp lọc trên thế giới. So I assigned a small team of some of my best and brightest scientists in Provo. Và tôi dẫn dắt một cái đội nhóm các khoa học gia, trong đó có những người khoa học gia nổi tiếng nhất và có kinh nghiệm nhất để thực hiện dự án này. Do you remember the biophotonic scanner? Bạn có nhớ cái thiết bị biophotonic scanner mà? Yeah. Okay, the same team that did that. Và cũng chính cái đội ngũ khoa học gia đó thực hiện cái dự án này. Right? And so they then started to ask the question, what is it inside a water filter that makes it the best water filter? Và chúng tôi đặt câu hỏi vậy thì bên trong cái lõi lọc này phải chứa những cái gì để mà có thể mang lại cái giải pháp lọc tuyệt vời nhất? And it's important to start from the inside, right? Not just what it looks like, but what it's like on the inside. Và cái câu hỏi đặt ra là bạn đừng chỉ nhìn vào cái bộ lọc, mà bạn phải nhìn vào bên trong cái lõi lọc đó chứa những cái khoa học nào có thể được thực hiện được cái khả năng lọc đó. I think it's important to start on the inside. Vì nó rất là quan trọng để bạn nhìn từ bên trong của lõi lọc. Think about when you are looking for a spouse, somebody to marry. Giống như là việc bạn chuẩn bị để mà kết hôn với lại một ai đó. What was most important to you? How that person is on the inside or how that person is on the outside? Vì thì đối với bạn, khi chọn người bạn đời của mình, cái điều quan trọng là gì ạ? Là vẻ đẹp bên ngoài hay là vẻ đẹp từ bên trong ạ? Beauty or intelligence? Bạn nhìn là họ một người xinh đẹp hay là một người thông minh à? Oh, you think you can have both? Beauty and intelligence? Hay là bạn nghĩ bạn chọn cả hai, vừa xinh đẹp vừa thông minh? Alright. I know when I chose my wife, I got both. Và tôi muốn các bạn hiểu rằng là tôi cũng sẽ lựa chọn cả hai. But it is important to start with the inside. I think intelligence and personality are one of the
very important things. Nhưng mà tôi muốn chia sẻ với các bạn điều quan trọng hơn hết là phải xuất phát từ bên trong, cái sự thông minh của họ quyết định. And that's pretty much where we started when we looked at the intelligence of a water purification system. We started with the inside. Và đó là cái cách mà chúng tôi tiếp cận từ bên trong của cái bộ lọc để tìm hiểu cái khoa học lọc nào thông minh nhất để mang lại cái giải pháp lọc tốt nhất. So my small team of scientists started going to trade shows in the USA and looking at all of the different available technologies for water purification. Và các đội ngũ khoa học gia của chúng tôi bắt đầu từ Hoa Kỳ, chúng tôi tìm hiểu về các khoa học cũng như các vật liệu lọc từ khắp nơi trên thế giới. They started to ask experts around the world, what are the pros and cons of all of the different water filtration media that exist? Và chúng tôi cũng làm việc với tất cả các chuyên gia về xử lý nước trên thế giới để tìm hiểu cái mặt lợi ích cũng như cái mối nguy hại của một cái phương pháp lọc hay một hệ thống lọc mang lại cho người tiêu dùng. So the team was doing homework on this for 2 years. Và chúng tôi đã thực hiện cái dự án khảo sát này trong 3 năm. Looking at carbon or pleated filters or all of the different options that could be used. Chúng tôi nghiên cứu trên tất cả những loại than lọc và đồng thời tất cả những loại giấy lọc, màng lọc để mà tìm hiểu được cái đặc thù về khoa học của chúng. And what is the impact of each of those different techniques? Và cái tác động của những cái khoa học lọc khác nhau lên và của những thiết bị lọc này lên cái nguồn nước mà chúng ta sẽ sử dụng. On your health, cái tác động lên về sức khỏe của các bạn. On how much water might be wasted during this technique. Và khảo sát cả về cái lượng nước mà chúng ta sẽ phải lãng phí trong quy trình lọc. How long the filtration medium might last. Và cái khả năng mà cái vật liệu lọc đó có thể sử dụng được trong thời gian bao lâu. The impact of that filtration medium on the flow of the water. Và cái ảnh hưởng của cái vật liệu lọc đó lên cái lưu lượng nước mà trong cái bộ phận lọc. And what's interesting is that this is not a new technology, and usually Nu Skin sort of adopts a technology that is far in advance and much differentiated from everyone else's. Và chúng tôi phát hiện rằng những cái khoa học lọc đang sử dụng ngày hôm nay thì không có gì là khác biệt và nổi trội, mà các khoa học mà chúng ta sẽ được sử dụng trong thiết bị này đã tạo một khoảng cách rất xa về công nghệ. Think for example the biophotonic scanner that can measure carotenoids in your skin using light. Giống như bạn có thể thấy được cái khoa học thế nào là sự khác biệt về công nghệ, như là cái thiết bị biophotonic scanner, chúng ta có thể đo được cái hàm lượng chất chống oxy hóa qua da của bạn chỉ thông qua ánh sáng. Think for example the galvanic spa. Hoặc là những thiết bị như là thiết bị galvanic spa. Think for example the product that we came up with that was the result. Thì nó khác biệt với lại độ rung chấn là 4 như thế nào mà? Anyone know? Có ai biết không ạ? I want to know exactly how much stronger a 5 is than a 4. Chúng tôi muốn biết là cái độ rung chấn bằng 5 nó mạnh hơn bao nhiêu lần so với độ rung chấn là 4. Yeah, 10 times, because the Richter scale is a log scale. Là nó độ rung chấn mạnh gấp 10 lần các bạn. Bởi vì nó được đo theo cái độ log. So an earthquake that's a 6 is 100 times more powerful than an earthquake that's a 4. Did you know that? Vậy nếu động đất với độ rung chấn là 6 thì cái khả năng rung chấn của nó gấp 100 lần so với độ rung chấn là 4. So now you know why a 9 is devastating. Thì bạn sẽ hiểu là tại sao độ rung chấn là 9 thì nó sẽ tiêu hủy tất cả mọi thứ trên mặt đất. So the pH scale is a log scale. Thì cái độ pH này được đo theo cái thông số log đó các bạn. So if you have 10 little hydrogens in here and it's a pH 7. Okay, ví dụ bạn có cái lượng log là pH bằng 7. This is your tummy. Đó là cái môi trường trong dạ dày của các bạn. How much more hydrogen ions in pH 6? Thì bạn thấy là khi mà cái độ pH bằng 6 thì cái hàm lượng H cộng đó bao nhiêu lần các bạn? Now 10 lần đó mà. pH 5 has 100 times more than neutral, right? Nếu mà độ pH bằng 5, tức là cái khả năng môi trường axit của nó gấp 100 lần so với pH bằng 7. pH 4 is 1,000 times stronger. Nếu mà là pH bằng 4 thì gấp 1000 lần so với độ pH bằng 7. If this is pH 4, there's just all sorts of protons in here. Thì bạn sẽ thấy rằng trong nước của bạn rất nhiều ion H cộng trong đó, quá nhiều. 3 is 10,000. Nếu mà độ pH bằng 3 thì cái hàm lượng nó gấp tới 10.000 lần lận. 2, 100,000. Tới pH bằng 2 là gấp 100.000 lần. 1 is 1 million. Và nếu độ pH bằng 1 thì cái hàm lượng ion nó gấp tới 1 triệu lần lận. Next question for you. Câu hỏi cho tất cả các bạn. How acid is your stomach? Bạn biết trong dạ dày của bạn cái môi trường ở độ pH là bao nhiêu không ạ? Độ acid của nó đó các bạn. It's actually somewhere between 2 and 1.
Ok, đó là cái độ pH trong dạ dày chúng ta khoảng từ 1 tới 2. Okay, now I've got this huge, like I've got a really big earthquake of hydrogen ions in my stomach already. Thì bạn phải tưởng tượng trong dạ dày của các bạn với độ pH từ 1 tới 2 thì bạn có rất là nhiều cái ion H cộng trong dạ dày của các bạn. Now someone told me I should drink alkaline water. Nhiều người biểu tôi là bây giờ anh thử uống cái nước kiềm thì vô đi. And alkaline water has got one little hydroxide ion. Và cái nước kiềm đó thì nó chỉ có một cái lượng rất ít về ion OH trừ. And I'm going to drink this glass of water with one little hydroxide ion. Và bạn hãy uống thử cái ly nước kiềm đi, uống cái ly nước nhỏ uống thử coi. And I'm going to add it to this that's got a million hydrogen ions in it. Và họ lấy một cái lượng ít ion OH trừ đó để bỏ vô một cái lượng ion H cộng khủng khiếp. Is it going to make any difference at all? Bạn nghĩ nó có tạo nên sự khác biệt về độ pH trong máu các bạn không ạ? No difference at all. It's impossible. Không thể đạt được cái kết quả đó. So it's really just chemistry and mathematics and common sense, really. Cho nên tôi muốn các bạn hiểu nó về cái góc nhìn của hóa học cũng như về toán học để bạn hiểu được cái hiệu quả của nó. All right. We good? Được không các bạn? All right. I hope we dispelled that myth because it's something that I see and it kind of makes me mad all the time when I hear this. Tôi muốn giải thích cho các bạn rất là kỹ vì tôi rất là bực mình khi nghe những khoa học như vậy và được chia sẻ cho mọi người. And the bottom line is if there's a company that is asking for your money to filter your water and to make it alkaline, promising health benefits because of the alkaline, then I wouldn't trust that company to give me a decent water filter. Và tôi lại càng không tin những cái công ty mà họ sản xuất những cái bộ lọc mà họ yêu cầu các bạn đầu tư tiền vào đó để có những cái thiết bị để lọc nước các bạn rồi mang tính kiềm hóa nó để bạn uống vào cơ thể và hy vọng sức khỏe bạn sẽ tốt hơn. Alright, so back to our water filter. Ok, quay trở lại bộ lọc của chúng ta. That doesn't make alkaline water. Chúng ta không tạo ra nước có thuộc tính kiềm. We started to design it. Chúng tôi nghiên cứu về cái cách thức thiết kế đó. And based on all of the things that we learned, we put a list together of the things that would make the perfect wife. I mean, water filter. Và chúng tôi dựa trên những cái khảo sát, những nghiên cứu để thiết kế ra một cái thiết bị lọc thông minh nhất, đúng không? Thiết bị tuyệt vời nhất. So first of all, we wanted our wife, water filter, to be intelligent ultra filtration. Trước tiên chúng ta muốn cái người vợ mà bộ lọc của chúng ta đó thì người vợ này phải là một người thông minh, siêu lọc. Ultra means like really good filtration. Thật sự là một cái thiết bị lọc rất là tốt. We wanted fast installation. That was the second most important thing. Easy, fast installation. Điều thứ hai chúng ta quan tâm chính là cái việc lắp đặt nhanh chóng nhất. We wanted easy filter replacement. Và chúng ta muốn cái trải nghiệm là thay thế lõi lọc dễ dàng nhất, thuận lợi nhất. People with 3 filters that require special tools and a lot of time to undo never change the filter because they are too scared to go near it. Những người mà sử dụng cái bộ lọc mà có 3 cái lõi lọc và họ phải thay từng cái lõi bộ lọc một và họ phải lắp ráp tháo lắp trở lại thì họ thường rất là lười thay lõi lọc vì họ sợ thay nó. We wanted to have an elegant design. Và chúng ta muốn có một cái thiết kế nhìn thiệt là sang trọng. So now we're starting to talk about pretty, right? Đó là việc mà chúng ta tìm kiếm cái người vợ phải xinh đẹp. A small footprint. Và chúng ta muốn là một thiết bị đó phải nhỏ gọn. Because nearly everyone on the planet Earth does not have a huge kitchen. Bởi vì không phải bất cứ ai trên thế giới này cũng có một cái nhà bếp đủ rộng rãi. And I think it's no different here in Ho Chi Minh City, right? Small kitchens are normal, Và right? tôi nghĩ rằng ở Việt Nam chúng ta cũng vậy, phải mà rất nhiều căn hộ thì bạn có những cái nhà bếp rất là nhỏ. We want it to be a closed system, okay? We don't want it to look like I'm rebuilding the motorcycle engine on the countertop. Và chúng ta muốn nhìn thấy cái bộ lọc này giống như là một cái hệ thống lọc kính mà nó không giống như là những cái thiết bị mà bạn thay thế phụ tùng xe ô tô của các bạn. We also decided it was important not to have a lot of wasted water in cleaning our water. Và chúng ta cũng thiết kế nó để mà không có sự lãng phí về nước khi mà chúng ta lọc. And finally, we wanted to have a really good user experience. Và cuối cùng chúng ta muốn mang lại một cái trải nghiệm cho người tiêu dùng tuyệt vời nhất. So if you look at the slide here, you'll see that I think that we achieved that because this is what our our water filter looks like. Và tôi nghĩ nếu bạn nhìn vào cái thiết kế hình ảnh đó, bạn thấy rằng cái người vợ của chúng ta hay là cái bộ lọc của chúng ta rất là tuyệt vời, phải không ạ? Isn't that a beautiful thing? Bạn thấy đó là một cái kết quả rất đẹp, phải không ạ? Yes, it's lovely. Dạ, nó nhìn nó rất là đáng yêu. Okay, so now let's talk about the personality or the inside of the water filter. Và bây giờ tôi muốn nói về cái thuộc tính, đặc tính từ bên trong của cái thiết bị lọc này.
All right. Well, here are the dimensions. First of all, if you're really dying to put one of these in your kitchen soon, just jot down those statistics there. Và nếu như tất cả các bạn mà đang chuẩn bị tìm kiếm cái bộ lọc cho nhà bếp của mình thì bạn hãy lưu lại về cái thông số về kích thước của cái bộ lọc này. But let's look at the design. Look how easy it is. First of all, from the back of the unit, you see that there's a 3-in-1 cable there. Và nếu bạn nhìn về cái thiết kế ở mặt sau của cái thiết bị lọc này, thì đầu tiên bạn thấy một cái lõi dây là 3 trong 1. So it has the water that goes in Và có to cái the filter, nguồn nước đầu vào, and then the water that comes out that you can ultimately have in your glass. và nguồn nước lọc đầu ra để mà bạn bỏ ly lọc bạn hứng. And I'll talk about the diverter in a minute, but it also needs a little bit of power, so there's a power tube that goes in there. Và tôi muốn nói về cái bộ chuyển đổi bởi vì trong đó nó có một nguồn năng lượng mà được sử dụng bên trong. And then this uses power, so there's a power cord. Và cái dây thứ hai chính là cái sợi dây về kết nối dòng điện. But you don't have to attach any of this because it's already attached, no assembly required. Bạn không cần phải kiểm tra gì hết vì tất cả cái việc lắp đặt đã được minh chứng cho bạn thấy. Now here's the diverter. This is the part that you interact with every day. It's attached to your faucet. Đây là cái bộ chuyển đổi mà sẽ được gắn trực tiếp vào vòi của các bạn và bạn sẽ sử dụng nó hàng ngày. So you see the little faucet icon? Các bạn thấy là cái hình vòi nước phải không ạ? Right? When you press that, it's water that just comes straight from the tap. Và khi bạn nhấn cái nút mà hình vòi đó thì nước sẽ không lọc mà đi thẳng từ trong nước máy ra. And if you want a glass of pure filtered water, then you just tap the other one. You don't have to press anything, you don't have to turn anything, you don't have to get out a wrench. You just touch it with your finger. Và khi bạn uống một ly nước sạch tức thời thì bạn chỉ nhấn cái nút còn lại, bạn chỉ chạm vào nó và không cần phải nhấn mạnh mà cũng không cần phải xoay nó giống như những cái trải nghiệm khác. This is something that is very rare. We had to hunt for several years. I told you we did 2 years of homework, then we did 3 years of product development to arrive at this. Và bạn biết không, chỉ với cái bộ chuyển đổi này nó đòi hỏi rất nhiều cái nghiên cứu trong đó. Chúng tôi mất 3 năm khảo sát và 2 năm thực hiện nó để mà hoàn thành cái bộ chuyển đổi này. Probably the most difficult part from our experience when you get a water filter is actually attaching it to the faucet. Và đó là một trong những cái bộ phận mà khó nhất của chúng tôi và nó sẽ được kết nối trực tiếp vào vòi nước tại nhà của các bạn. We made this super easy. We provided 6 adapters and one of them will be perfect for your kitchen. Và chúng tôi làm cho các bạn cái trải nghiệm rất là đơn giản bằng cách là cung cấp cho bạn 6 bộ chuyển đổi về cái nút vòi mà chỉ việc lắp đặt nó và gắn vào. So to install it, the first step then is to choose the right adapter and put it on the faucet. Rồi đầu tiên bạn chỉ cần chọn đúng cái loại chuyển đổi và bạn gắn nó vào xong. Once you've done that, then you can plug the adapter, the diverter, to the adapter. Và sau đó thì bạn chỉ việc đẩy cái bộ chuyển đổi để dính vào trong cái vòi là xong. Then once you've done that, you grab the 3-in-1 filter. Và sau đó thì bạn sẽ lấy cái lõi lọc 3 trong 1. You insert it into the water filter. Và bạn bỏ vào trong cái máy lọc đó. And you give it just a quarter turn. Và bạn chỉ xoay một cái nút 90 độ. Right? So you don't need any plumbing, Bạn any không cần tools, phải nối ống gì cả. Bạn không cần phải công cụ lắp đặt. no exposed filters. Và bạn cũng không thể nhìn thấy được cái bộ lọc bị phơi bày ra bên ngoài. That's all you do. What's the next step? Vậy thì sau đó bạn phải làm gì nữa ạ? You plug it in. Và bạn cái việc cắm dây vào And it's ready to go. và sẵn sàng sử dụng. Now last night in Malaysia we had a lot of fun. Và What tối we hôm did, qua thì chúng tôi có một cái trải nghiệm rất là tuyệt vời tại Malaysia. we lined up 6 sinks and 6 water filters. Chúng tôi có 6 cái bàn với 6 cái thiết bị bộ lọc này. And we got 6 people, including ladies, to come up and we timed how fast they could completely assemble one of these water purifiers. Và chúng tôi mời 6 người khán giả bên dưới, trong đó có những người phụ nữ nữa. Và họ lên, chúng tôi đo thời gian là họ mất bao lâu để họ lắp đặt cái vòi này. They'd never done it before. Và họ chưa bao giờ được trải nghiệm nó trước đây. Guess how fast the fastest time was? Họ biết họ làm nhanh nhất trong bao lâu các bạn? What do you think? 5 minutes? 5 phút. Mọi người biết là bao lâu ạ? 3 minutes? 3 phút. 3 minutes? 3 phút. You think anyone did better than that? 54 seconds. 54 giây các bạn. Yeah. Okay, so we thought, oh, it's too easy. Và chúng tôi nghĩ là nó rất là dễ các bạn. So then we got 6 more people. Và sau đó chúng tôi mời 6 người khác. And we decided to have a little bit of fun. Và chúng tôi muốn làm cho không khí nó vui hơn nữa.
We blindfolded everyone. Và chúng tôi bịt mắt cả 6 người tham dự đó. Okay, these people had never touched the filter before. Và họ cũng chưa được bao giờ sử dụng cái thiết bị này cả các bạn. How long do you think it took the winner? Bạn nghĩ là cái người chiến thắng họ mất bao lâu để mà lắp đặt xong các bạn? 5 minutes? 5 phút? 3? 3 phút? 2? 2 phút? Yeah, 2 minutes. 2 minutes and 10 seconds, something like that, right? 2 phút 10 giây các bạn. Blindfolded. Họ bị bịt mắt ra các bạn. So, I think we achieved easy to install. Thì tôi nghĩ rằng cái minh họa đó các bạn thấy rằng cái việc lắp đặt rất là dễ dàng. Okay, I've just a little bit more time, so I want to tell you more about the insides of this beautiful filter. Và bởi vì chúng ta vẫn còn thời gian, tôi muốn nói cho các bạn hiểu hơn về cái lõi lọc bên trong. So there are 4 stages in the filter, and the first is Và chúng ta có 4 cái giai đoạn lọc trong cái thiết bị lọc này. the polypropylene pleated pre-filter. Thứ nhất được là gọi là màng tiền lọc PP. The second stage is a compressed carbon block. Cái giai đoạn lọc thứ hai là than carbon hoạt tính dạng khối nén. The next stage is the PES membrane. Giai đoạn lọc thứ ba tức là màng lọc PES. And then the final stage is the cold cathode ultraviolet light. Và giai đoạn lọc cuối cùng chính là sử dụng cái đèn UV cathode lạnh. Right, I'm going to give you a little bit more detail now on each of those stages, okay? Và tôi sẽ chia sẻ với các bạn về chi tiết của từng bước lọc một. The first stage, and this is something that most good units will have, is sort of a pre-filter. So this is a very tightly woven special fabric that actually gets out a lot of the dissolved or the undissolved solids, the sediment and things like that. Ok, đây là cái lớp tiền lọc PP mà hầu như các thiết bị lọc đều sẽ có. Thì trong này chúng ta sử dụng một cái loại vật liệu mà nó sẽ có khả năng lọc tất cả những cái thành phần được hòa tan trong nước để giữ lại ở lớp tiền lọc này. And this is a very important part of the filter because it protects the rest of the filter from the larger particles. Ok, đây là một cái bước lọc rất là quan trọng của một cái lõi lọc vì nó sẽ bảo vệ những cái lớp lọc bên trong khỏi bị phá hủy bởi những cái cặn cũng như là những cái cấu tử lớn trong nước. Now the next stage is probably the biggest workhorse of the whole system, and that is the compressed carbon block. Và giai đoạn lọc thứ hai là một cái giai đoạn lọc rất là quan trọng của một cái lõi lọc là chúng ta sử dụng cái loại carbon hoạt tính mà dạng khối nén. Now carbon sounds like pretty ordinary stuff, doesn't it? Và bạn thấy carbon là một trong những cái thành phần được gọi là than á, được sử dụng rất là phổ biến trong cuộc sống. If you heat wood or something with enough heat and not too much oxygen, then you get this black stuff called charcoal. Ví dụ như là khi bạn đun một cái khối củi và bạn đun ở một cái nhiệt độ thích hợp thì bạn thấy rằng sau đó nó sẽ bị đen thui và nó chuyển thành một cái khối than. And a favorite source of material for charcoal for filters is actually the coconut husk. Và bạn thấy là một cái loại than mà được sử dụng nhiều nhất và phổ biến nhất đó là cái loại than nung từ cái vỏ dừa. Now carbon itself in that form not very special, but if you force superheated steam through it, then you actually open up a bunch of pores in the carbon, and now it becomes activated carbon. Và những loại than thì thông thường nó không có hiệu quả gì hết cả cho tới khi bạn dùng những cái công nghệ mà phun một cái lượng nhiệt rất là lớn và cái than hoạt tính đó được gọi là than kích hoạt mà về những cái lõi lọc, những cái khe lọc bên trong sẽ được mở tung ra hết. And activated carbon is capable of absorbing a whole lot of nasty things. Và cái than hoạt tính được kích hoạt đó thì có khả năng giữ lại rất nhiều những thành phần tạp chất trong nước của chúng ta. And one of the reasons is because it has a huge surface area. Và cái điều tuyệt vời là bởi vì khi mà bạn có khả năng kích hoạt được cái than hoạt tính này thì nó làm tăng cái diện tích tiếp xúc lên rất là đáng kể. So 3 grams of activated carbon, that's a little bit less than a teaspoon, has the surface area equivalent to a soccer field. Và bạn biết không, chỉ bằng 3 gram than hoạt tính thôi các bạn là cái kích thước bằng một cái muỗng cà phê. Nhưng nếu bạn kích hoạt nó thì bạn thành than hoạt tính, cái diện tích bề mặt nó có thể tăng lên bằng cái diện tích của một sân bóng đá. Now there are 3 ways to put activated carbon into a water filter, and we want the best of those 3 ways. Và có 3 cách để bạn sử dụng những loại than hoạt tính này đưa vào cái bộ lõi lọc của các bạn. Và chúng ta sử dụng cái công nghệ hiện đại nhất và tuyệt vời nhất. The first way is granulated carbon. Thứ nhất là chúng ta sử dụng than hoạt tính dạng hạt. So imagine a tube and you can pour granulated carbon into the tube. Bạn hãy tưởng tượng bạn có một cái ống và sau đó bạn đổ đầy vào đó những cái hạt than hoạt tính. And then you can put dirty water in the top of the tube, and clean water theoretically will come out of the bottom of the tube. Và bạn lấy một cái ly nước bẩn và bạn đổ vào trong cái ống đó, bạn hướng ra bên dưới là một cái lượng nước sạch hơn. And that works really quite well.
Và cái phương pháp đó thì cũng hiệu quả. Because the water passively goes into all of those little crevices and crannies in the carbon that's activated, and it absorbs the bad stuff. Là bởi vì khi mà nước đi qua những cái than hoạt tính dạng hạt đó thì nó sẽ được đi qua những cái khe lọc và sẽ được giữ lại những cái chất tạp nhiễm, những cái cấu tử lớn, cho ra một cái lượng nước trong hơn. But water always finds the easiest path. Nhưng mà bạn phải nhớ rằng về khoa học thì nước sẽ tìm cái đường đi nào dễ nhất để mà nó len lỏi theo. Right? You know that if you've ever had a leaky roof. Bạn biết phải mà, giống như khi mà bạn thấy là nhà của bạn có những cái chỗ bị rò rỉ. And what happens with granulated carbon is often the water can form a river, a path, a channel through the carbon granules, so that some of the water ends up not being filtered at all. Và sau một thời gian bạn sẽ thấy rằng nước hình thành một cái đường đi nhất định trong cái than lọc bằng dạng hạt đó, thì nó sẽ đi theo cái đường lọc đó và ra ngoài, và tới cuối cùng thì bạn không thể lọc được nước sạch nữa. So we chose not to use granulated carbon. Và chính vì vậy chúng ta không dùng than hoạt tính dạng hạt. So we chose to use a carbon block filter. Và chúng ta muốn sử dụng một cái than hoạt tính nhưng mà dạng khối. Now there are two ways to make a carbon block, and we wanted to choose the best. Và có hai cách để bạn tạo than hoạt tính dạng khối, và chúng ta sử dụng cái cách hiện đại nhất, tốt nhất. The first way is called extruded carbon block. Cái dạng thứ nhất là than hoạt tính dạng khối đặc. And with that, you get a bunch of the carbon powder, and you put in some water and some binder, like a glue, and you stir it up, and then you push it through a machine. You squeeze it through a machine so that it comes out like a sausage at the other end. Thì cái cách sản xuất rất là đơn giản. Bạn lấy những than hoạt tính dạng hạt, sau đó bạn cho một loại số cái vật liệu lỏng vào, để giống như những chất keo, nó sẽ kết dính những cái dạng hạt này với nhau thành một khối, và bạn đưa vào một cái khung và bạn nung nó để thành một than hoạt tính dạng khối đặc. But the problem with the extruded carbon block is that it's not very consistent. It's not the best form. Nhưng mà bạn hiểu rằng là với than hoạt tính mà dạng khối đặc này thì nó không tạo nên một cái cấu trúc mà là đồng đều nhất bên trong. But it is cheap to build. Và nó rất là rẻ tiền trong cái quy trình sản xuất. So what should we go with at Farm? Ok, và ở cái bước lọc thứ hai này thì than hoạt tính hoạt động rất là tuyệt vời khi mà nó có khả năng giữ lại toàn bộ những cái chất tạp nhiễm mà hòa tan trong nước, cũng như là những cái thành phần về hữu cơ mà tạo mùi và bốc hơi trong nước, cũng như và những cái mùi trong nước sẽ được giữ lại hết sau cái lớp lọc thứ hai này. It can filter out and deactivate viruses, bacteria, cysts. Có thể giữ lại những loại như là vi khuẩn, virus, cũng như là những cái nang bào tử sẽ được giữ lại ở giai đoạn lọc này. As well as chemicals that may find their way into your water. Thậm chí là những cái kim loại nặng, những hóa chất mà nó có len lỏi vào trong nguồn nước uống chúng ta cũng sẽ được giữ lại ở cấp độ lọc thứ hai này. Chemicals like insecticides or pharmaceuticals all get filtered out with this activated carbon. Những loại hóa chất mà bạn thường gặp, ví dụ như là thuốc trừ sâu, thuốc bón phân, thuốc diệt cỏ, đúng không? Về hóa dược, tất cả đều sẽ được kim loại nặng, tất cả đều sẽ được giữ lại sau bước lọc thứ hai này. Even the chlorine will come out. Thậm chí là chất khử mùi chlorine cũng sẽ được giữ lại sau bước lọc thứ hai này. Okay, so after all of this, now the water has to go to the third stage, which is the PES membrane. Và sau khi xuyên qua hai cái giai đoạn lọc đó, thì nước sẽ được đưa xuống cái giai đoạn lọc thứ ba là màng lọc PES. Now the PES membrane is a technology that we actually took from reverse osmosis technology. So you won't find this technology in any other countertop water filtration device that I'm aware of. Và đây là một công nghệ mà chúng ta ứng dụng ở cái khoa học của cái khoa học thẩm phân nhựa, và chúng ta ứng dụng nó trong cái thiết bị mà bạn sẽ không được tìm thấy ở bất cứ một cái thiết bị nào khác trên thị trường. Now we're talking about holes in these tubes here that are xa hơn rất nhiều so với cuộc sống của ánh sáng xanh. And ultraviolet light interacts with DNA and damages it. Và đây là một cái loại ánh sáng mà có khả năng tiêu hủy cái gen của những loại ký sinh trùng, cũng như những cái loại vi sinh trong nước. So in this way it kills bacteria and viruses. Và đó là cách mà chúng ta tiêu diệt tất cả những thành phần vi sinh còn cực nhỏ trong nước sót lại qua 3 giai đoạn đầu tiên. And it's another reason why you shouldn't spend too much time in the sun, right? Và đó là lý do tại sao mà chúng ta ứng dụng trong giai đoạn cuối cùng để đảm bảo nguồn nước an toàn nhất. Alright, so now we have a summary here on the slides of the 4 different stages that we've talked about. Đây là cái hình ảnh để mà tóm lược về cái khoa học về cái công nghệ siêu lọc 4 bước thông minh mà bạn nhìn thấy trên hình ảnh. How do you feel about that? Và cảm nhận như thế nào ạ? Alright, we just got a couple more minutes and I want to talk about logs again. Và trong một vài phút tiếp theo tôi muốn nói với bạn một lần nữa về cái thông số log một lần nữa. So maybe would you guys mind giving me my whiteboard back? Could you guys do that for me?
Thank you. All right, because I'm not sure that everyone can see the screen, and I'm not sure that our friends in Hanoi can see the screen either. And I want to talk about these logs. Tôi không biết là các bạn có thấy được hết về cái slide đó hay không, và các bạn ở Hà Nội của chúng ta có thấy được hết cái thông điệp đó hay không? Now you see on that graph that's on the board right now on the right side a log reduction chart. Thì đây là cái hình ảnh bạn sẽ nhìn thấy ở cái hình ngoài cùng bên tay phải của các bạn. Đó là cái khả năng mà là chúng ta giảm cái độ log ở trong nước về cái số lượng vi khuẩn. That's great, guys. Thank you. You know, I just love talking about logs. Tôi rất là thích nói về cái thông số log này các bạn. All right, thank you so much. Thank you. All right, so you'll see on that chart. Bạn có nhìn thấy trên cái sơ đồ đó. Right, how does it look? Along the bottom, it's got log 1, 2, 3. Ở cái trục nằm ngang, bạn sẽ họ ghi là log 1, log 2, log 3, log 4, log 5, log 6 không ạ? Right, there's your logs. And up here you start with the number of bacteria. Và ở cái trục thẳng đứng thì bạn thấy chúng ta miêu tả về cái số lượng. Got that? And we're going to start up here with 1 million. Why not? 1 million bad bugs in your cup of water. Ok, và chúng ta nói đề cập tới 1 triệu vi khuẩn trong cái ly nước của các bạn đang uống. That's 100% of your bad bugs. Đúng không? Đó là chiếm 100% cái lượng vi khuẩn trong ly nước của mình. Right, now, I've got to try to draw this chart the right way. Okay, if you reduce by 90%, how far are you going to go from 1 million? Ok, nếu bạn giảm được 90% cái lượng vi khuẩn thì bạn còn bao nhiêu các bạn? You're going to get 100,000, right? Bạn sẽ còn là 100.000 vi khuẩn không ạ? So if your filter is 90% efficient, are you happy with that filter? Vậy thì bạn bạn sử dụng một cái ly nước mà nó khả năng lọc nó giảm được tới 90% cái lượng vi khuẩn, bạn thấy bạn đã vui khi sử dụng ly nước đó chưa ạ? You used to have 1 million bacteria, now you've only got 100,000. It's not too bad, right? Đúng mà từ 100 triệu vi khuẩn bạn giảm xuống còn có 100.000 thôi. Từ 1 triệu bạn giảm xuống còn có 100.000 thôi. You've got a strong stomach, pH 1. Đúng rồi, bạn có một cái pH trong dạ dày rất là tốt, là pH 1. So now we have to do another log. Let's go to log 2. So now you're going to go 90% of this. What's left? Ok, nếu mà bạn sang tới cái log thứ hai, tức là bạn giảm được 90% một lần nữa, thì bạn còn bao nhiêu vi khuẩn các bạn? Hả? Còn bao nhiêu ạ? 1,000? Okay. Is that good? Bạn sẽ còn lại 1.000 vi khuẩn phải không ạ? Kết quả nó tốt chưa các bạn? Are you happy with 1,000? Bạn có thể uống ly nước bạn còn 1.000 vi khuẩn không ạ? Okay, so now you're at 99%. You're happy. Tức là bây giờ hiệu quả lọc của bạn lên đến 99% rồi. You're happy if there's 1,000 bacteria, right? Bạn có thích uống một ly nước mà có khoảng 1.000 vi khuẩn trong đó mà. Maybe we better go another notch. Let's go to log 4. There's going to be 100 left. And 5, there's going to be 10 left. But I think we want to go to 0, don't we? Và nếu tiếp tục bạn sang tới log 4, đúng là bạn chỉ còn có 100 vi khuẩn thôi. Tới log 5 bạn còn có 10 và tới log 6 thì bạn còn có. So what we have here then is a 6 log reduction. This is the gold standard for water ultrafiltration. Đúng rồi. Đây là cuối cùng hệ thống lọc chúng ta đạt tới cấp độ là log 6 các bạn, tức là gần như mà không còn vi khuẩn nữa. Đây là tiêu chuẩn vàng cho một thiết bị được gọi là siêu lọc. Yeah. So if you want to go from 1 million effective to 1 million effective to 0, that's 99.9999% reduction, which is 6 log. Đó là kết quả cuối cùng mà chúng ta đạt được sau thiết bị lọc này. Chúng ta loại bỏ 99.9999%, đạt 6 log cho cái khả năng loại bỏ vi khuẩn và tạp chất này. So that's what that graph says. That's on the wall there. Đó là cái hình ảnh bạn nhìn thấy được trên cái sơ đồ mà chúng tôi vừa cho các bạn. That's what we want. Đó là cái kết quả chúng ta muốn đạt được. The question is, what does our i4 Ultra Pure EcoSphere filter deliver? Vậy thì bạn sẽ muốn hiểu rằng là cái công nghệ siêu lọc của bước thông minh này giúp ích cho cái lá gan các bạn như thế nào? Somewhere, actually over here, it's better than 6 log reduction. Rồi bạn kết quả đã đạt được là tới 6 log luôn các bạn. So no doubt, with this on your faucet, you can drink the water directly out of the faucet now
after it's gone through the filter. You don't need to boil it anymore. This is ultra pure filtered water, healthy to drink, no doubts. Điều đó có nghĩa rằng là bạn không còn phải ngờ vực, không còn phải lo lắng gì nữa. Vì cái ly nước của bạn có thể uống ly nước sạch ngay lập tức sau khi nó đi từ vòi qua cái hệ thống lọc chuyển đổi này. Và bạn không còn phải lo lắng gì nữa. We are almost there. I want to show you one more chart and 2 short videos. Okay, you with me? Và chúng ta gần như sắp kết thúc và tôi muốn cho các bạn xem một đoạn video nữa, có được không ạ? Alright, so the next chart, I don't know if you can read it very well, but you're going to see all of the things that the filter can remove. So you're going to see that it removes viruses and bacteria and cysts and some of these, what do we call them, particles, right? Và bạn thấy rằng đây là cái sơ đồ nghiên cứu tiếp theo mà chúng tôi muốn cho các bạn nhìn thấy. Đó là cái thống kê của chúng tôi về tất cả những thành phần chúng ta có thể loại bỏ được, như là vi khuẩn, virus, hóa chất, kim loại nặng, vân vân. Certainly it will remove turbidity. Và nó mang lại cái hiệu quả lọc và độ trong của nước tức thời. Things like lead, những cái kim loại nặng như là chì, vân vân. Chlorine, all of the things that you don't want in your water. Tất cả những thứ mà bạn không muốn thấy trong cái ly nước uống của mình. But you'll notice the top line. Nhưng nếu bạn để ý trên cái hàng trên cùng, there's an X next to that. What is that? Can you read it? Có một cái thành phần chúng ta sẽ không lọc, bạn nhìn thấy được không ạ? Dissolved salts. Tức là cái muối hòa tan những khoáng chất trong nước của các bạn. So I guess the question is, have we failed somewhere? Vậy thì câu hỏi đặt ra là vậy là chúng ta lọc chưa hoàn thiện hả? Because the filter still leaves dissolved salts in the finished product. Bởi vì sau khi lọc thì trong ly nước chúng ta vẫn còn lại chứa những cái khoáng chất trong nước. Right? So these dissolved salts are things like calcium, magnesium. Những khoáng chất như là canxi, magie mà cơ thể của bạn đang cần. And these are things that get dissolved in the water as they travel through rocks and things on their way through the river. Và đây là những khoáng chất thiên nhiên mà nó sẽ đi theo cái hệ thống nước từ trên núi và nó mang vào trong cái nguồn nước uống của các bạn. And if you get enough of these, you actually end up with what's called hard water. Và nếu bạn có đủ những cái thành phần đó, thực ra bạn đã uống cái nguồn nước rất là tốt. And I think in Ho Chi Minh City you have a fairly hard water, right? There's quite a lot of minerals in it. Và biết rằng ở Việt Nam chúng ta có những cái trải nghiệm là về nước suối nguồn, phải không ạ? Bạn được trải nghiệm những thành phần nước khoáng trong đó. So, guess the question is, are these dissolved salts okay to drink? Vậy thì câu hỏi đặt ra là những cái thành phần đó có an toàn để bạn uống hay không? The answer is yes, they are good, no problem, you should drink those, that's fine. Câu trả lời là chính xác, bạn cần nó. In fact, those minerals add to the nice taste of the water that you're drinking. Và thật ra là những khoáng chất đó nó cho bạn một cái mùi vị nước rất là tuyệt vời khi bạn uống. There are several water companies that actually add these back into the water to make it taste good. Và một số công ty thì họ lại sử dụng cái khoa học đó để cho thêm những cái thành phần khoáng chất đó làm cho nước của họ có thêm mùi vị. So these molecules are very, very small, and obviously they survive the ultrafiltration, and that's a good thing that they're still there for you. Và cái điều tuyệt vời rất may mắn là những thành phần tốt này lại có kích thước rất nhỏ và nó có thể lọt qua được cả cái bộ siêu lọc của chúng ta và nó mang lại cái thành phần tốt trong nước của chúng ta. Okay, so let's watch a video now. I want to show you a demonstration of the ultra pure technology and how it can get turbidity out of the water. Let's watch the first Và tôi muốn bạn video. cùng nhau xem đoạn video tiếp theo để thấy được về cái khả năng lọc những cái cấu tự lớn trong nước mang lại một cái ly nước trong tức thời thông qua công nghệ siêu lọc 4 bước. You can see there that the turbidity and the nasty color was removed from the water very effectively. Bạn có thể nhìn thấy là tất cả những cái cấu tử lớn và một cái nguồn nước rất là ô nhiễm sẽ được lọc ngay tức thời sau khi bạn chạm vào cái nút của bộ chuyển đổi, phải không ạ? But there are a lot of things in the water that you don't necessarily see that you don't want to drink.
Và có rất nhiều thứ trong ly nước mà bạn không thấy được bằng mắt thường, và thật sự là nó rất là nguy hiểm khi bạn uống nó. You probably can't see if there's a little bit of bacteria or viruses or chlorine, for example, in the water. Ví dụ bạn không thể thấy được là những cái vi khuẩn, đúng không? Những cái tạp chất như là chlorine vân vân trong nước bạn không thể thấy được. Let me talk a little bit about chlorine for a second. Tôi muốn nói các bạn hiểu một tí xíu về cái tác động của clo vào cơ thể chúng ta. Your city uses chlorine because it is able to kill bacteria in the water, right? Chúng ta biết rằng là nhà máy xử lý nước thì họ phải sử dụng clo để mà khử vi khuẩn trong nước, phải không ạ? So for that reason, chlorine is good. It's great that they add it. It makes the water much safer to drink. Và đó lý do mà tại sao chúng ta phải thêm clo vào trong nước, bởi vì nó thật sự là an toàn để mà khử mùi nước cho chúng ta. But it doesn't smell good. Nhưng mà cái mùi của nó không có được tốt, phải không các bạn? And it's good for cleaning swimming pools. Và họ dùng nó để mà làm vệ sinh nước hồ bơi. But you don't usually drink the water from a swimming pool, right? Và chúng ta thì không muốn uống cái ly nước lấy từ hồ bơi, không ạ? And in fact, there's a lot of science that is starting to emerge about the importance of friendly bacteria that live in your GI tract. Và có những nghiên cứu về khoa học đã cho thấy rằng là trong đường tiêu hóa của chúng ta cần rất nhiều loại vi khuẩn tốt mà phải sinh sống bên trong đó. We now know that your systemic health actually depends upon healthy colonies of friendly bacteria in the GI tract. Và chúng ta biết rằng là cái sức khỏe tổng quát của một cơ thể người thì cần cái sự sống sót của tất cả các loại vi khuẩn tốt và cần thiết cho tiêu hóa của chúng ta. And chlorine in your drinking water actually can disrupt those colonies of friendly bacteria. Và clo trong cái nguồn nước uống của các bạn thì thật sự sẽ tiêu diệt một số loại vi khuẩn tốt trong đường tiêu hóa của các bạn và ảnh hưởng tới quá trình tiêu hóa. So once chlorine has done its job and it's killed the bacteria in the water, it's time to remove it from the water so that you have the best drinking experience. Vậy thì đúng ra là clo sau khi mà thực hiện chức năng của nó là tiêu diệt vi khuẩn trong nước thì nó phải được loại bỏ khỏi nước để mà trước khi chúng ta uống, phải không ạ? Okay, so I'm going to show you another video now that shows that you can tell whether or not there's chlorine left in the water after it's been filtered. So let's have a look at that. Và tôi muốn cho các bạn xem video. Well, I began today by asking you, what's more important, beauty on the outside or intelligence and personality on the inside? Tôi bắt đầu ngày hôm nay bằng câu hỏi với các bạn là khi bạn lựa chọn một người vợ của mình, không ạ? Thì bạn lựa chọn ngoại hình đẹp hay là bên trong là họ là một người phụ nữ thông minh ạ? And I think I've shown you that you can have both, that the spouse that you chose has both that intelligence and the beauty. Và tôi đã nói với các bạn ngay từ đầu là chúng ta có thể lựa chọn một cái người vợ, một người bạn đời của mình vừa xinh đẹp và vừa thông minh để bạn có được cả hai. This is a unique and intelligent technology that's going to provide pure, clean, healthy drinking water. So drink healthy. Và đây là cái công nghệ duy nhất và độc đáo nhất mang lại cho bạn nước sạch và an toàn nhất. Và hãy nhớ các bạn nước thật sự là trong sạch. Thank you. Cảm ơn tất cả các bạn.